Công ty cổ phần thiết bị công nghiệp Hakuta chuyên cung cấp dòng thiết bị vát mép ống thép của Hàn Quốc. Đáp ứng nhu cầu của khách hàng, Hakuta cung cấp đa dạng thiết bị cho các loại ống từ nhỏ 26mm đến ống lớn trên 1000mm. Độ dày mép vát lên đến 150mm. Máy vát mép của Hakuta có dòng thủ công và tự động, phục vụ đa dạng khách hàng cho nhu cầu vát đơn lẻ, vát hàng loạt, vát biên dạng CNC.